mừng các bạn đến với channel của mình là Chris Hammond. Hôm nay là ngày nghỉ của mình sẽ dẫn các bạn đi khám phá một nơi gọi là Fish Market, chợ cá lớn nhất Sydney này. Let's get it! Ok, hôm nay mình ra đường mình không coi ngày mấy bạn ơi. Mình vừa tới Fish Market, trời mưa nha. Ok, thì mình chạy xe tới đây. Mình chạy xe tới đây mất tầm khoảng 30 phút. Nhưng mà nếu mà các bạn muốn á, các bạn vẫn có thể đi train tới Central Station. Rồi sau đó các bạn sẽ đi bắt thêm một cái train nữa, một cái train nhỏ nữa tới thẳng đây luôn. Mình đi bộ ở đây chắc tầm 5 tới 10 phút thôi. Còn không thì tới Central Station các bạn có thể bắt taxi hay Grab gì đó tới đây cũng được. What the hell? Còn mình lười quá mình chạy xe thẳng đến đây nha. Và chỗ này có rất là nhiều chỗ đậu xe, các bạn cũng không nên ngại là mình có chỗ đậu xe hay không. Nhưng mà nếu mà các bạn đậu khoảng 30 phút á, thì nó free. Còn sau đó thì sẽ tính tiền nha. Chút xíu mình sẽ cho các bạn coi bảng giá đậu xe. Ok, let's go. Let's get inside, ok. Thường thì chỗ này nó rất là đông nha. Tại vì khách du lịch tới đây rất là nhiều. Nhưng mà tại vì lúc này Covid nó ảnh hưởng tới rất là nhiều thứ. Nên giờ các bạn thấy nó cũng rất là vắng vẻ. Không có khách du lịch. Thường là khách du lịch của Trung Quốc tới đây rất là nhiều nha mấy bạn ha. Mình vô trong thôi. Một tiệm rất là quen thuộc của mình hay mua seafood ở đây nha. Hey bro, how are you? Do you have oyster not shark yet? I want the fresh one. So how much for? Yeah. I have it. How much for one dozen, please? Depends on size. This size is bigger size. So Okay. $2, I gotta give you $2 off. Okay. So gonna be $20. $20 for one dozen. Yeah. Okay. This is Sydney oyster, right? Yep. Kept the 2 dozen, please. Open or No, unopened. unopened? Unopened. 2 dozen. Mình có hai loại oyster nhé các bạn. Một cái này là Pacific oyster và một cái là Sydney oyster. Mình thì mình không thích ăn mấy con quá bự. Những con nhỏ nó sẽ ngọt nước hơn nha. Nên mình lấy size nhỏ thôi. Nó là 20 đồng cho một dozen là 12 con.
20 đồng cho 12 con, giá cũng rất là mềm nha. So với khi mà bạn ra nhà hàng ăn, bạn có thể tự mua về bạn chế biến, hoặc là bạn có thể mua ở đây cũng được này. Đây, 20 đồng cho một oyster, một dozen of oyster đã open nha, đã mở ra cho các bạn ăn sẵn luôn. Mình có cutlet fish này, mình có salmon này, mình có black plum fish này, cũng rất là nhiều loại, rất là nhiều giá cả. Nhưng mà mình thích loại này và mình sẽ, tại vì họ không có cái 50g ở đây nên mình sẽ kiếm một cái caviar smoked salmon later. Đây mình đã tới tiệm thứ hai và mình đã kiếm ra được một cái 50g của salmon caviar. Cái này nó nhỏ hơn nha các bạn, nó có 22 đồng 50 cent, còn 100g thì nó tới 34 đồng 50 cent. Ok, mình sẽ lấy cái này nha. Đây có 300g nữa này, 87 tiền. Ăn lòi bản hồng. Ok, good price. Đây, tại nãy mình mua oyster đấy nên giờ mình không có ăn oyster nữa. Chút xíu mình về mình sẽ chỉ cho các bạn công thức riêng của mình để nấu oyster nhé. Còn giờ mình có gì đây đây? Đây mình có scallop này. Mình có cái này là 3 miếng scallop nha, 3 miếng 10 đồng. Còn cái này là sushi, mình có tuna, mình có lương, mình có salmon, mình có cái gì nữa đây? Hai cái đống này mình không biết. Cái gì nhỉ? Chịu, chút xíu vô hỏi nó. Còn cái này là mình mua 4 tặng 1 nha, mua 4 tặng 1, mỗi miếng là 2 đồng rưỡi. 2 đồng rưỡi, thì cái này là 10 đồng cho 5 miếng. Chỗ tôi đang ăn. Còn cái này là xin lỗi các bạn, nãy có một tai nạn nhỏ nên giờ mình phải chuyển từ ngoài kia mình phải vô đây ngồi, không chim nó quất mình nữa. Ok, cái này là 2 miếng taco nha, 2 miếng taco 15 tiền. Một cái là salmon, một cái là eel. Ok, rất là hấp dẫn. Còn cái này nãy mình có nói ấy, là mỗi miếng là 2 đồng rưỡi, mua 4 tặng 1. Thì giờ hiện tại mình ở đây là mình có 4 miếng, 5 miếng, xém xíu nữa bị con quỷ kia gấp đi miếng rồi. Nhưng mà không sao, giờ mình vẫn còn 5 miếng ở đây. Wait a minute. Ok, giờ mình thử sashimi trước nha các bạn. Tuna này. Trời nó đã. Nó fresh lắm luôn các bạn, nó tươi lắm luôn á. Đúng là ở đây họ bắt lên mỗi ngày luôn á. Rồi họ cứ bán thôi. Đồ là mỗi ngày tươi sống nha. Bạch tuộc hơi dai nha. 1 hour later. Người nào có răng đừng mua bạch tuộc ăn nha.
hours later. Gầm thử qua cái sushi nè. Đồ ăn ngon quá các bạn ơi. Cái gì? Rớt rồi. Ngon. Cái này không có hàng giấy. Ngon quá vậy ngon. Mình mua oyster chưa được mở ra ấy, nên giờ mình phải mua một con dao. Đây. Nó gọi là oyster knife nha. Mình về để mình mở cái này ra, mình có một con dao chuyên dụng để mở cái oyster này nha các bạn nha. Đây nha các bạn, mình đậu 30 phút là không tốn tiền nha. Từ 30 phút tới 1 tiếng đồng hồ là 4 tiền. Mình ở đây là chắc cũng khoảng hơn 2 tiếng rồi. Trời ơi, mắc dữ rồi. Để xem coi trả bao nhiêu tiền. $16. 16 đồng nghĩa là mình đã ở đây tầm 2 tiếng đồng hồ, sắp tới 2 tiếng đồng hồ. Ok, xong. Let's go home. Sáng giờ mình đi Fish Market, mình đã mua được 2 dozen của oyster. Hôm nay mình sẽ làm dressing là nước chấm ấy, nước chấm của cả 3 nước Hàn Quốc, Nhật Bản và Việt Nam. Nhưng mà trước khi mình làm những thứ đó, giờ mình phải đi clean oyster trước, rồi sau đó mình sẽ mở oyster và nó sẽ rất là tươi luôn. Mình ăn mình sẽ cảm nhận được sự tươi mới của oyster nha mấy bạn. Con oyster này có 2 mặt nha mọi người, mặt trước và mặt sau. Thì mình chỉ cần clean cái mặt này cho kỹ thôi, tại xíu mình sẽ để cái mặt này lên dĩa. Còn mặt này thì mình chỉ cần clean sơ qua thôi nha, tại xíu mình sẽ mở nó và mình sẽ dục cái phần này đi. Mình không cần clean quá kỹ nha. Đây nha các bạn, mình cần một cái khăn nha, để mình giữ con sò, để nhiều khi nó làm đứt tay các bạn. Còn giờ con sò này mình thấy giữa cái vỏ trên và vỏ dưới nó có một cái rãnh như thế này nè. Mình sẽ đi từ từ, lần lần để mình mở ra cái vỏ con sò này. Rồi mình đi vô trong ha. Mình đi hết cả con sò luôn. Thì mình sẽ ra được cái vỏ sò. Mình sẽ lấy ra được cái vỏ sò rất là đẹp. Beautiful. Bây giờ mình sẽ làm sauce của Hàn Quốc trước á. Giờ mình có ở đây là olive oil. Ở đây là mình có mật ong này, Queensland macadamia. Và sau đó là mình có garlic. Và mình có sesame oil. Và rice white vinegar. Cái kế tiếp á, mình cần đó là soy sauce. Và cái cuối cùng và quan trọng nhất đó là tương ớt Hàn Quốc nha các bạn. Cái này mà thiếu là không có làm được, ăn được cái gì đâu nha. Ok, mình phải có cái này nha. Tiên là mình cho 2 muỗng nha, 2 muỗng tương ớt Hàn Quốc. Sau đó là mình cho 2 muỗng rice white vinegar. Tiếp theo là mình cho 2 muỗng soy sauce. Sesame oil thì mình cho 1 muỗng thôi để cho nó thơm nha các bạn, rất là thơm. Tiếp theo là garlic. Mình cho một ít, thêm một tí olive oil và 1 muỗng mật ong. Còn nếu bạn nào cảm thấy mà nó quá là nặng, quá là mặn cho khẩu vị của các bạn có thể cho thêm ít lemon juice nha.
Rồi sau đó là mình sẽ trộn tất cả các gia vị này lại, trộn đều nha các bạn. Ok, beautiful. Mình sẽ qua sauce thứ hai nha, mình sẽ làm về Japanese sauce. Giờ mình có một ít ginger ở đây, mình sẽ bằm nó nhuyễn ra nha. Một ít thôi, không cần nhiều đâu các bạn. Băm càng nhuyễn càng tốt nha các bạn. Và ở đây mình lại có rice white vinegar, mình xài là cái của hồi nãy luôn. Và mình có soy sauce, cũng là cái hồi nãy luôn nha. Ở đây mình có 3 muỗng rice white vinegar. Và mình có 3 muỗng soy sauce nha. Và mình trộn cho tất cả thứ, cho mọi thứ cho nó đều lên. Và mình có ít nori ở đây. Nori ở đây là rong biển ấy, rong biển của tụi Nhật ấy. Thì các bạn muốn lựa loại nào cũng được, mấy bạn thích ăn loại nào thì các bạn mua loại đó. Và mình bằm nhuyễn ra nha mấy bạn. Và hồi sáng mình đi fish market, mình có mua một cái tuna caviar. Không, cái này là salmon caviar nha. Thì mình sẽ sử dụng cho cái sốt Nhật Bản này. Mình đã xong sauce của Japan rồi, giờ mình sẽ qua sauce của Việt Nam nha. Cái này mình rất là ưng ý. Cái đầu tiên mình cần á là chili sauce. Mình có thể xài sriracha hoặc tinso tùy mấy bạn muốn. Và cái thứ hai là mình có một trái chanh ở đây. Thường á thì cái công thức này á mình thích dùng nước tắc hơn, nhưng mà hiện tại ở đây thì mình không có nước tắc nên mình phải sử dụng chanh. Và cái cuối cùng là chive. Cái này ở Việt Nam hình như là mình nghĩ là người ta gọi là hẹ ấy, hẹ tây ấy, nên mình sẽ sử dụng cái này. Còn hồi sáng mình cũng có mua một cái lumpfish caviar, mình sẽ để lên trên món oyster này nha. Cái hẹ này mình bằm nhuyễn ra nha mấy bạn. Ok, mình phải trộn đều tất cả mọi thứ lên nha các bạn. Ok, xong rồi đó. Giờ mình bày trang trí thôi nhá. Điều cuối cùng nữa, mình quên mất. Hồi nãy mình có mua một ít dill ấy, mình cắt lá nhỏ vậy nè, để mình trang trí nha. Để mình chỉ cho các bạn làm sao để cắt mấy cái này nha. Cây này ở Việt Nam mình gọi là thì là nha. Mình sẽ cắt càng nhỏ càng tốt nha các bạn, mình cắt từ ngọn xuống này. Mình sẽ cắt mấy cái lá như thế. Nó sẽ cho ra lá rất là đẹp nha, khi mà mình bỏ lên dĩa. Đây, lá thì gà rất là thơm. Và các bạn có thể thấy rất là đẹp luôn ấy, màu rất là xanh. Ok, thì mình sẽ để hào lên dĩa nha mấy bạn. Ok, 1, 2 và 3. Rồi sau đó mình sẽ bỏ sốt Hàn Quốc lên đầu tiên nhé. Rồi sau đó mình cho ít kim chi lên. Và mình cho ít lê lên. Và mình cho ít lá thì là lên để trang trí cho nó đẹp nha. Giờ mình qua tới con sò Nhật Bản nha. Đầu tiên là mình sẽ cho những cái lá rong biển lên. Rồi sau đó mình sẽ cho sauce Nhật Bản hồi nãy mình mới làm ấy. Cho ít thôi nha các bạn, coi chừng bị mặn nha. Rồi đây là trứng cá Simon Felicidad. Xong. Cái con cuối cùng, con này là con của sauce Việt Nam nha.
Mình cho ít lá xanh lên. Và cuối cùng là mình cho ít trứng cá lên. Trứng cá lên. Beautiful. Ok, giờ mình sẽ ăn thử món sò Hàn Quốc trước nha. Cái này với là kim chi này, nước sốt. Ôi, hào nó béo lắm các bạn. Với lại đi chung với lại sốt cay cay của Hàn Quốc. Nó ngon. Nhưng mà hơi cay nên cho ít nước tương ớt một chút. Ok, giờ mình qua tới món Nhật Bản. Cái này là có trứng cá này. Trứng cá này mặn mặn. Con này nó cũng béo. Nhưng mà đi chung trứng cá nó mặn kiểu mặn kiểu nước biển á. Muối. Cái này mà cho muối với nước biển vô ăn ngon. Cho muối với nước biển vô ăn ngon. Rồi, tới con cuối cùng. Con cuối cùng là con Việt Nam. Nước sốt Việt Nam. Trộn đều lên. Tương ớt Chinsu. Hương vị rất là hương đồng gió nội các bạn. Các bạn nên làm thử món này ăn. Nó sẽ rất tuyệt vời. Chúc các bạn enjoy món ăn của mình. Thank you các bạn. Cuối cùng mình cũng hoàn thành xong món hào với lại 3 nước sốt của 3 đất nước tại châu Á khác nhau. Hey, mong các bạn sẽ enjoy món hào của mình. Tạm biệt các bạn và nhớ subscribe kênh của mình nha.